Hi mọi người, đây là Shane, thạc sĩ hoặc bậc thầy phân tích sóng Elliott với tấm bằng CEWA Master Designation, được chứng nhận và cấp phép tại Elliott Wave International tại Hoa Kỳ, một tổ chức phân tích kỹ thuật độc lập lớn nhất thế giới hiện nay, đã có lịch sử phát triển hơn 40 năm. Chào mừng đến với channel của tôi, nơi có sự hiện diện của những người đến từ các quốc gia khác nhau. Vì vậy sẽ có những video được trình chiếu bằng Anh ngữ và anh chị cũng có thể xem các video đó với việc bật phụ đề Việt ngữ mà đội ngũ đã chuẩn bị. Ngoài ra, đây là nơi mà anh chị có thể học hỏi và xem các phân tích, các dự báo của tôi về thị trường tài chính lớn hiện nay, đặc biệt với công việc hiện tại của tôi là nhà phân tích, dự báo và bao phủ các cổ phiếu trên Sở Giao dịch Chứng khoán Úc Châu cho một doanh nghiệp tại Úc. Ngoài ra, tôi cũng thực hiện các phân tích và các dự báo cho các thị trường khác như hàng hóa, chỉ số, trái phiếu. Những dự báo này sẽ dành cho các quỹ hưu trí, quỹ phòng hộ rủi ro, nhà đầu tư hay các nhà giao dịch cá nhân như anh chị. Hơn nữa thì tôi cũng là một nhà giáo dục, nhà đào tạo về nguyên lý sóng Elliott, góp mặt trong top 50 nhà phân tích sóng Elliott tốt nhất trên thế giới hiện nay. Đồng thời tôi cũng nhận được sự công nhận đến từ rất nhiều người sinh sống tại các quốc gia khác nhau, đặc biệt là các đồng nghiệp trong lĩnh vực của tôi mà anh chị có thể xem qua màn ảnh này. Chào mừng anh chị đã quay trở lại với chuỗi video học phân tích nguyên lý sóng Elliott chính thống do chính tôi biên tập. Sorry anh chị vì khoảng thời gian trước đây tôi có nhiều công việc ở công ty phải xử lý, cho nên về cơ bản thì tôi không có đủ thời gian để biên tập những video trông giống như thế này. Thì thú thực thì trước đây tôi đã có quay đầy đủ hết những cái chuỗi video, nhưng mà thật không may là chuỗi video đó gặp những cái vấn đề về kỹ thuật, cho nên là về cơ bản thì nó không có render, nó không có edit được. Cho nên là tôi phải thực hiện lại, thì hy vọng là nó đủ mang đến cho anh chị cái chất lượng học và cái hình ảnh cũng như là âm thanh nó tốt nhất cho anh chị. Và hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu với bài học thứ tư. Anh chị cũng có thể xem lại trên channel của tôi về 3 bài học trước đó được biên tập cũng khá lâu rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ xem xét, chúng ta sẽ trao đổi về cái vấn đề nguyên lý căn bản cũng như là tâm lý học đại chúng, là một cái chuỗi bắt đầu cho chúng ta tiến sâu vào việc phân tích nguyên lý sóng Elliott chính thống như thế nào. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu bài học ngay bây giờ. Trước tiên thì tôi muốn thảo luận với anh chị một số cái vấn đề mà chúng ta phải biết khi mà chúng ta học nguyên lý sóng Elliott chính thống. Điều mà rất nhiều nhà phân tích nghiệp dư họ bỏ qua khía cạnh này. Họ chỉ tập trung vào những vấn đề như là họ tập trung phân tích thị trường như thế nào, đằng sau đặc tính những cái hướng dẫn, những cái quy tắc mà họ đang xem, nhưng họ không hiểu về tâm lý học đại chúng. Tôi cũng thấy rất nhiều những nhà phân tích ngoại quốc họ không hiểu vấn đề này, hoặc là họ bỏ lơ vấn đề này, cho nên là về cơ bản có những cái khía cạnh mà họ không có hiểu được lý do tại sao. Thì tôi sẽ giải thích cho anh chị biết Mass Psychology, có nghĩa là tâm lý học đại chúng, thì chính O.N. Elliott đã mô tả nó với một tên gọi là Five-Way Pattern. Cái thuật ngữ về Five-Way Pattern anh chị sẽ nghe rất là nhiều. Tôi tạm dịch ra là mô hình 5 sóng, anh chị có thể gọi với tên gọi nào thì cũng được, điều đó không có quan trọng. Và giờ đây thì tôi sẽ từng bước hướng dẫn cho anh chị chính xác về cái việc mà tâm lý học đại chúng nó phát triển như thế nào với cái Five-Way Pattern anh chị đang xem. Vậy thì Five-Way Pattern là gì? Thì nó chính xác là cái mô hình mà bên tay phải anh chị đang xem, nó được gắn nhãn là sóng 1, sóng 2, sóng 3, sóng 4 và sóng 5. Vậy thì chúng ta phải suy nghĩ xem tại sao nó lại được gắn nhãn là 1, 2, 3, 4, 5 và A, B, C. Vậy tại sao thị trường lại chỉ có 5 sóng? Tại sao thị trường trong một cái xu hướng sóng hiệu chỉnh thì nó lại chỉ có 3 sóng? Vậy ý nghĩa đằng sau tất cả những vấn đề này là gì? Không phải đột nhiên, không phải ngẫu nhiên mà nó xuất hiện, mà cũng không phải là vì một lý do nào đó. Thì anh chị có thể suy nghĩ xem liệu chúng ta có thể thay thế 5 sóng này bằng 7 sóng hay bằng 9 sóng hay bằng một cái thứ gì khác hay không. Về cơ bản thì chúng ta sẽ tìm hiểu cặn kẽ những cái chi tiết đằng sau những cái mô hình này, và cái điều để lý giải cho chúng ta chỉ có thể hiểu được qua cái thuật ngữ được gọi là Mass Psychology, tôi tạm dịch là tâm lý học đại chúng. Và chúng ta sẽ cùng cố gắng xem từng chuyển động của nó diễn ra như thế nào, và ý nghĩa của nó trong từng cái giai đoạn sẽ mô tả cái hành động giá trên thị trường ra sao. Thì trước khi mà chúng ta tiến xa hơn về cái việc là phân tích về tâm lý đại chúng, thì chúng ta phải hiểu được cái điều rất quan trọng, đó là tất cả những cái gì mà anh chị bắt đầu thì nó phải bắt đầu từ cái điểm kết thúc của mô hình trước đó.
anh chị phải xác định một cái mô hình trước đó đã kết thúc, thì đó sẽ là một cái nền tảng, một cái cơ sở để chúng ta tiến hành phân tích sóng Elliott có xác suất cao nhất. Bên tay phải của anh chị tôi có vẽ hai đường kẻ, thì nếu anh chị đã theo dõi tôi đủ lâu thì anh chị sẽ hiểu những cái thuật ngữ mà tôi luôn sử dụng trong những cái bảng phân tích mà tôi xuất bản. Ví dụ như anh chị đọc tiếng Việt thì anh chị sẽ thấy đó là triển vọng trong ngắn hạn và bối cảnh rộng lớn. Thì cái đường kẻ màu đỏ là một cái xu hướng nó lớn, nó dài hạn, thì đó tôi sẽ gọi là bối cảnh rộng lớn. Đôi khi thì anh chị sẽ không có xem xét được một cái bối cảnh rộng lớn, mà nó sẽ bị ẩn đi vì nó chưa có hoàn thành cái bối cảnh đó. Nhưng mà có một điều khá là chắc chắn, anh chị hãy xem cái đường kẻ màu đen mà tôi đã vẽ. Thì về cơ bản cái đường kẻ màu đen này nó là một phần ở bên trong bối cảnh rộng lớn đó. Tôi sẽ gọi đó là những cái triển vọng trong ngắn hạn. Như vậy tóm lại, bối cảnh rộng lớn có nghĩa là những cái sự xu hướng tăng trưởng dài hạn mà đôi khi mắt thường chúng ta chưa thấy được nó vì nó chưa có hoàn thành. Nhưng mà chắc chắn một điều, những cái triển vọng trong ngắn hạn thì anh chị sẽ dễ dàng xem xét thấy nó. Và anh chị hãy lưu ý là hai cái đường kẻ này, cái đường màu đen nó chính là một phần bên trong cái đường kẻ màu đỏ. Như vậy nói cách khác, triển vọng trong ngắn hạn là không thể tách rời khỏi bối cảnh rộng lớn. Và khi mà chúng ta phân tích bối cảnh rộng lớn và chúng ta phân tích luôn triển vọng trong ngắn hạn, thì chúng ta sẽ biết được rằng chúng ta đang ở đâu trong một cái xu hướng rộng lớn như thế này. Từ đó thì nó sẽ giúp cho chúng ta có những cái dự báo, những cái phân tích sóng Elliott có chất lượng và có xác suất cao nhất. Như những cái dự báo mà tôi thực hiện thì tôi đã nắm chặt cái nguyên lý này. Thì anh chị cũng có thể học những nguyên lý này và anh chị đưa ra được những dự báo giống như tôi hiện tại anh chị ha. Và chúng ta sẽ thảo luận xa hơn khi mà chúng ta tiến tới diễn biến tâm lý đại chúng. Thì đây là một chuỗi video mà tôi sẽ cố gắng tinh gọn những kiến thức ngắn nhất có thể cho anh chị. Tôi sẽ không để những cái thuật ngữ mà nó mang tính trừu tượng hoặc nó mang tính học thuật quá nhiều. Về cơ bản tôi sẽ tập trung vào những cái nào quan trọng để cho anh chị xem, anh chị hiểu thêm về phân tích nguyên lý sóng Elliott. Thì chúng ta sẽ bắt đầu với một bear market. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng với nhau mặc định rằng xu hướng tăng trưởng chính là một xu hướng chính của chúng ta. Vậy, nói cách khác, những cái xu hướng về bear market là những cái sự gián đoạn, là những cái sự phản ứng lại so với xu hướng chính. Tại vì sao? Bởi vì xu hướng chính của chúng ta là một thị trường tăng giá, bull market. Vậy, ở đây anh chị đang thấy một bear market đại diện cho một cái đường kẻ màu đỏ giảm giá xuống. Thì tôi sẽ mặc định đây là một sự phản ứng từ thị trường. Và cái sự giảm giá này, cái sự phản ứng từ bear market này, nó không quan trọng ở biểu đồ 1 giờ, 1 ngày, 1 tháng, 1 năm hay là 1 thập kỷ. Điều đó không quan trọng. Và khi mà cái sự phản ứng, cái sự gián đoạn này nó kết thúc, thì anh chị sẽ trở lại với xu hướng chính của anh chị. Tôi nghĩ thì chúng ta có thể là sử dụng thị trường chứng khoán là một cái thước đo tiêu chuẩn cho anh chị. Vì cơ bản xu hướng chính trên thị trường chứng khoán là một xu hướng tăng trưởng. Vì vậy là chúng ta hãy cùng mặc định với nhau chúng ta đang làm việc dựa trên thị trường chứng khoán thì nó sẽ dễ hiểu hơn cho anh chị. Rồi như vậy thì khi mà bear market này kết thúc thì có phải là bull market của anh chị sẽ trở lại. Nó sẽ dẫn đến một cái xu hướng tăng trưởng. Và một lần nữa không quan trọng đó ở biểu đồ nào. Có thể là 1 phút, 1 giờ, 1 tháng hay là 1 thiên niên kỷ. Và chúng ta sẽ thảo luận về vấn đề này trong cái bài học được gọi là Decree và Fractal. Thì sau này chúng ta sẽ nói sâu về khía cạnh này. Ngoài ra thì Robert Quaker cũng đã từng nói là những cái thị trường nó sẽ được liên kết với những cái tin tức vô cùng tiêu cực. Giả sử như anh chị đang thấy chúng ta đang ở bên trong một bear market giảm giá xuống, thì những cái tin tức ở trên thị trường nó sẽ được liên kết với cái giai đoạn này. Và thông thường những cái tin tức ở giai đoạn này chúng ta cũng có thể lường trước được. Và nếu mà thực tế thì chúng ta giao dịch trên thị trường chứng khoán thì anh chị sẽ trầm cảm với những cái tin tức mà nó tiêu cực như vậy. Và chúng ta sẽ cùng xem là hiệp hội đã hướng dẫn chúng ta những cái nhóm tin tức mà nó xuất hiện như thế nào. Ở trên một cái cấp độ lớn nhất, cái thuật ngữ cấp độ lớn ở đây thì anh chị chỉ cần hiểu là những cái biểu đồ nó rộng lớn. Tôi lấy ví dụ như biểu đồ 6 tháng, biểu đồ 12 tháng hoặc là biểu đồ 1 tháng. Về cơ bản thì đó là một cái cấp độ lớn. Thì ở trên cái biểu đồ lớn như vậy, tại những cái giai đoạn mà chúng ta chứng kiến thấy những bear market, thì thời điểm đó
những cái nhóm tin tức nó có thể xuất hiện, nó xoay quanh những vấn đề như là chiến tranh, nạn đói hoặc là sinh tồn. Và chúng ta tiến đến cái cấp độ nhỏ hơn, chúng ta gọi là cấp độ intermediate, tạm dịch sang tiếng Việt là cấp độ trung cấp. Thì nếu mà chúng ta đang ở trong một cái bear market ở cái cấp độ này, thì cái cấp độ intermediate nó sẽ trùng với cái khoảng thời gian là 1 tháng trở lại, như là vài tuần, vài ngày, kiểu như vậy. Anh chị hiểu cơ bản như vậy là được. Sau này thì chúng ta sẽ thảo luận chi tiết hơn về khía cạnh này. Thì những cái nhóm tin tức mà gắn liền với nó sẽ là những cái cuộc xung đột nhỏ và những cái chiến tranh nó có giới hạn, nó không có cái quy mô quá rộng lớn. Và nó cũng cùng với cái cấp độ lớn nhất, nhưng mà những cái nhóm tin tức này nó có cái xu hướng, nó có cái quy mô nhỏ hơn. Và nếu mà chúng ta đang gắn liền cái tin tức trong một bear market với cái cấp độ minor thì tôi sẽ tạm dịch đó là cấp độ nhỏ. Thì cái cấp độ minor nó sẽ là khoảng vài tuần trở lại, như là vài ngày hoặc là trong ngày. Thì những cái nhóm tin tức này anh chị sẽ thường bắt gặp nhất, đó là những cái tin tức xấu do Cục Dự trữ Liên bang chẳng hạn, hoặc là những cái tin tức tiêu cực, như là khi mà chúng ta giao dịch về hàng hóa thì chúng ta thấy là thất mùa, hay là nạn châu chấu, hay là hạn hán. Những cái nhóm tin tức nó khá là nhỏ, nó không có còn rộng lớn nữa. Thì về cơ bản thì tôi chỉ đang nói cho anh chị biết là chúng ta đang ở đáy của một cái xu hướng. Cái xu hướng này là một cái bear market mà chúng ta đang ở xung quanh cái khu vực đáy của nó. Thì như vậy, chúng ta chỉ cần hiểu là chúng ta bắt đầu từ một bear market. Và bear market này chính là những cái sự phản ứng, những cái sự thoái lui, những cái sự chống lại xu hướng chính. Thì về cơ bản khi mà những cái xu hướng mà nó điều chỉnh qua đi thì chúng ta sẽ trở lại với một xu hướng tăng trưởng là xu hướng chính của chúng ta. Và chúng ta sẽ bắt đầu phân tích kể từ cái mức thấp mà anh chị đang xem, mà tôi đang khoanh vùng cho anh chị thấy là những cái khu vực màu đỏ. Thì chúng ta sẽ bắt đầu lý giải mass psychology, tâm lý học đại chúng, kể từ cái giai đoạn này nó diễn ra như thế nào. Và anh chị có hay nghe người ta hay nói rằng sóng thứ hai là một sóng thoái lui sâu và sắc nét, và có những tỷ lệ Fibonacci như là 61,8%. Nhưng về cơ bản thì chúng ta sẽ học và chúng ta sẽ hiểu được lý do đằng sau đó là gì, và tại sao nó lại như vậy một cách tường tận và chi tiết nhất. Bởi vì chúng ta đang tiếp cận đến nguyên lý sóng Elliott chính thống do chính hiệp hội hướng dẫn cho chúng ta. Thì anh chị hãy lưu ý, khi mà chúng ta ở trong một cái khu vực mức thấp, cũng là những cái đáy thấp như vậy, thì diễn biến tâm lý học đại chúng thời điểm đó tôi sẽ gọi 4 chữ là vô cùng bi quan. Và cái chuyển động này, cái chuyển biến này, nó sẽ đi từ vô cùng bi quan, nó đi đến vô cùng lạc quan. Bi quan, anh chị sẽ đi đến lạc quan. Điều này thì nó luôn đúng với mọi cấp độ của xu hướng. Cho dù đó là biểu đồ 1 phút, 1 giờ hay là 1 thiên niên kỷ đi chăng nữa thì nó không quan trọng, bởi vì chúng ta có bài học được gọi tên là Degree và Fractal. Vậy, chúng ta chỉ cần biết rằng cái bối cảnh chúng ta đang xây dựng và cái tri thức mà chúng ta đang tiếp cận nó đang ở một cái khu vực nhất định. Và kể từ cái khu vực đó thì nguyên lý sóng Elliott, các sóng như là số 1, số 2, số 3, số 4, số 5 mở ra với ý nghĩa như thế nào. Và chúng ta hãy cùng xem xét. Ví dụ như chúng ta đang ở một cái mức thấp như vậy, thì như tôi đã nói với anh chị, cái chuyển động thời điểm đó là vô cùng bi quan. Thì lý do nào mà Crater đề cập đến vấn đề này? Thì trong suốt cả một cái chương trình mà tôi hướng dẫn cho anh chị sẽ dần dần nhận ra cái ý nghĩa thực sự quan trọng của nó. Nói cách khác thì anh chị phải biết cái này, anh chị mới có thể là phân tích được sóng Elliott có xác suất cao nhất. Và từ cái bi quan như vậy nó sẽ chuyển sang đến lạc quan. Và không phải đột ngột nó chuyển động như vậy đâu anh chị, mà nó sẽ có từng giai đoạn. Và từng giai đoạn đó sẽ được gắn nhãn cho nó bằng một con số tương ứng. Và như vậy là anh chị đã hiểu tại sao lại là những con số 1, 2, 3, 4, 5. Chỉ đơn giản vì chính Owen Elliott đã nhận thấy điều này và ông đặt tên cho nó theo cách riêng của ông. Nhưng cách đặt tên này nói lên điều gì? Nó chỉ nói cho anh chị biết một điều mà không phải ai cũng biết. Đó chính là sự vô cùng bi quan, nó chuyển sang vô cùng lạc quan qua từng giai đoạn. Và chính cái này tôi gọi là mass psychology, tâm lý học đại chúng. Nó rất chi tiết với từng làn sóng và nó sẽ lý giải cho anh chị biết tại sao làn sóng đó lại có những đặc tính như vậy. Tại sao sóng thứ 3 là một sóng mạnh nhất, trong khi tại sao sóng thứ 2 là một sóng thoái lui sâu sắc và sắc nét.
và có phí premium giảm đáng kể tại thời điểm đó. Tôi nghĩ rằng phát hiện hay nhất của Oren Elliott chính là tâm lý học đại chúng. Nó từng bước nó chuyển từ cái trạng thái này sang trạng thái kia, và đó không phải là một cách ngẫu nhiên. Nó cũng không phải là đường thẳng như tôi đã nói, mà nó có từng giai đoạn khác nhau. Thì chúng ta sẽ phân tích về cái giai đoạn sống số 1 này. Anh chị hãy tưởng tượng trước đó tôi đã nhắc rất là nhiều về cái khía cạnh chúng ta có một bear market trên một thị trường chứng khoán. Ví dụ như tôi lấy cái bối cảnh tôi xây dựng cho anh chị một ví dụ rất dễ hiểu, là ví dụ như tôi đang quan sát về thị trường chứng khoán Việt Nam, rất là thân thuộc với anh chị và chúng ta. Và chúng ta đang ở trong một giai đoạn mà thời kỳ Covid xuất hiện. Chúng ta đang chứng kiến thấy một bear market. Và cái bear market này đã kéo dài hàng tháng rồi. Tôi lấy ví dụ là như vậy cho dễ hiểu. Thì trong lúc mà cái bear market đó mở ra, anh chị có thể thấy là đôi khi trong cái xu hướng giảm đó, nó có những cái sự phản ứng mở ra để đẩy lên cao hơn. Thì ban đầu bear market đó mở ra, thì những nhà đầu cơ, những nhà giao dịch, họ thấy những cái chuyển động tăng giá thì họ đánh cược là xu hướng tăng giá đã trở lại. Nhưng về cơ bản thì không. Xu hướng giảm giá vẫn cứ tiếp tục đẩy xuống thấp hơn. Trong khi họ đã nhiều lần họ cược vào những cái giai đoạn tăng giá trong một xu hướng giảm giá đó, và dẫn đến không có diễn biến tăng giá nào xảy ra. Thay vào đó thị trường liên tục tạo nên những cái mức thấp, những cái đáy sâu thấp hơn đáy trước, và họ cược nhiều lần như vậy, họ sai. Vậy cái giai đoạn mà sóng số 1 mở ra trong một bối cảnh xu hướng giảm giá lớn như vậy, thì khi đó cái diễn biến tâm lý đại chúng nó sẽ có một số vấn đề anh chị cần phải lưu ý. Đó được gọi là một sự phục hồi nhẹ nhàng, một cái chuyển động đưa cái trạng thái tâm lý đại chúng xuống đến mức vô cùng tuyệt vọng. Sở dĩ tôi nói việc này là tôi đang gắn mác cho anh chị hiểu chúng ta đang xây dựng bối cảnh trên thị trường chứng khoán. Và giả sử như khi mà thị trường chứng khoán Úc Châu hay là Việt Nam mà suy giảm sorry anh chị, mà nó suy giảm nhiều đến như vậy trong một khoảng thời gian dài, thì những cái danh mục tài sản chúng ta xây dựng nó đang bị xói mòn. Vậy thì sao đây? Vậy thì rõ ràng là diễn biến tâm lý đại chúng thời điểm đó nó xoay quanh những cái mức vô cùng tuyệt vọng. Và sẽ chẳng ai dám khẳng định rằng thị trường bull market đã trở lại chỉ vì một cái sự tăng trưởng nhỏ nhẹ, nhẹ nhàng như thế này. Và thời điểm đó, hành động giá rất là khốc liệt. Nhưng mà những điều tồi tệ nhất thì nó đã qua nếu anh chị đã dự báo được chính xác cái sóng hiệu chỉnh phía trước, những cái sự phản ứng lại, những cái sự gián đoạn xu hướng nó đã kết thúc. Và anh chị sẽ ý thức được là chúng ta đang có những cái sự mở ra để trở lại xu hướng chính. Và anh chị chắc hẳn sẽ chứng kiến thấy rất là nhiều những cái dự báo phân tích chính xác của tôi từ khi mà tôi bắt đầu sự nghiệp của mình đến bây giờ. Anh chị có thể xem lại ở nhiều nơi. Vậy thì về cơ bản, những gì mà tôi cần dự báo chính xác là tôi đang làm việc dựa trên ý tưởng về tâm lý đại chúng. Tôi dự báo những sự gián đoạn xu hướng nó qua đi, nó đã kết thúc. Và nếu dự báo của tôi là chính xác, tôi đặt cược vào đó chính xác, thì tôi có thể đón đầu một cái xu hướng tăng trưởng rất là xa. Một chút xíu nữa tôi sẽ cho anh chị xem những cái ví dụ mà thực hiện gần đây nhất mà tôi có thực hiện với vàng chẳng hạn. Và như vậy, chúng ta đang lờ mờ chúng ta hiểu được cái làn sóng thứ nhất này nó xuất hiện rất là nhẹ nhàng sau khi một cái xu hướng giảm giá rất nhiều. Nhưng liệu chúng ta dự báo được sóng Elliott, nhưng người khác không biết về sóng Elliott thì họ sẽ nghĩ như thế nào đấy? Thì chúng ta hãy cùng xem bước tiếp theo. Tôi lấy lại ví dụ, tôi vẽ lại một đường kẻ màu đỏ cho anh chị để hàm ý rằng nói đây là một cái bear market đã đẩy xuống thấp hơn trước đó, và một cái sự tăng trưởng đi lên thì nó đã chuyển đến cái trạng thái là rất là tiêu cực. Người ta không có dám cược vào xu hướng tăng trưởng ở thời điểm đó nữa, bởi vì người ta đã sai nhiều lần. Trên cái giai đoạn mà cái sóng giảm giá này nó di chuyển xuống thì có những cái giai đoạn nó phục hồi nhẹ nhàng và người ta đã cược vào đó chẳng hạn, và người ta đã sai nhiều lần. Cho nên về cơ bản thì điều đó đang lặp lại. Lúc này làn sóng thứ hai của anh chị sẽ được mở ra. Và anh chị hãy tưởng tượng một cái xu hướng giảm giá rất mạnh mẽ và một chút sự tăng giá mở ra sẽ khiến cho anh chị suy nghĩ rằng đây chỉ là một cái sự phản ứng nhẹ nhàng trong một xu hướng giảm giá, và xu hướng giảm giá này sẽ tiếp tục. Nói cách khác,
Trong một cái bối cảnh mà xu hướng giảm giá khốc liệt như vậy, sự tăng trưởng này mở ra, anh chị chỉ xem đó là một cái cơ hội để cho anh chị chuẩn bị thực hiện những vị thế bán, những vị thế short của anh chị. Và điều này là đúng với diễn biến tâm lý đại chúng của làn sóng thứ hai. Và tôi sẽ bật mí cho anh chị biết thêm, cái làn sóng thứ hai này xét về những chỉ báo kỹ thuật mà anh chị hay sử dụng, indicators, thì hầu như đều đưa ra những cái tín hiệu giảm giá cho anh chị. Cái nhóm chỉ báo thứ hai mà tôi xem xét đó là chỉ báo về tâm lý, những cái sentiment. Nó cũng sẽ chạm đáy, anh chị sẽ thấy sự sợ hãi. Và cái điều gắn liền với những cái thành công trong việc phân tích sóng Elliott, nếu anh chị có giao dịch hợp đồng quyền chọn thì anh chị sẽ hiểu cái chữ phí premium. Sóng thứ hai mở ra thì phí premium cực kỳ thấp. Đó là những cái đặc tính mà chúng ta dễ dàng xem xét thấy với làn sóng thứ hai. Và lúc này sự bi quan đó nó sẽ chuyển đến mức cực độ anh chị. Bởi vì người ta đều nhận ra sự giảm giá này, người ta sẽ tận dụng nó để người ta thực hiện vị thế bán khống của người ta, hoặc là người ta sẽ short chẳng hạn. Và hầu như anh chị thấy tất cả những chỉ báo đều khuyến nghị anh chị thực hiện những vị thế bán. Anh chị sẽ thấy những cái pin pie giảm giá, anh chị sẽ thấy những cái engulfing giảm giá, anh chị sẽ thấy những cái thiết lập tín hiệu nến giảm giá, những cái chỉ báo kỹ thuật giảm giá. Vậy lý do đằng sau những chỉ báo này là gì? Thì câu trả lời xác đáng nhất cho anh chị, những chỉ báo kỹ thuật thường phản ứng, thường đưa ra kết quả sau khi đã có hành động giá. Như vậy về cơ bản chúng ta hay nói vui với nhau rằng những chỉ báo kỹ thuật nó được hình thành sau khi chúng ta đã thấy được cái bối cảnh trên thị trường. Trong khi việc phân tích sóng của anh chị sẽ dự báo được trước khi mà hành động giá xuất hiện. Và có một điều mà tôi muốn chắc chắn, tôi muốn lưu ý kỹ cho anh chị biết thêm là tôi cũng thường xuyên trao đổi với những người bạn ngoại quốc của tôi. Họ là những nhà phân tích kỹ thuật có bằng cấp CMT, MSTA hay là CFTE. Họ cũng thường hay hỏi ý kiến của tôi về những diễn biến phân tích sóng Elliott. Tại vì sao họ lại hỏi ý kiến của tôi? Bởi vì như anh chị thấy, đôi khi làn sóng thứ hai mở ra thì tất cả những nhà phân tích kỹ thuật cơ bản, những nhà phân tích kỹ thuật truyền thống đó, họ đều thấy được cái bối cảnh giảm giá. Nhưng vì họ cược vào cái sự giảm giá này, đôi khi là họ bị sai nhiều lần. Cho nên là họ muốn biết thêm về phân tích sóng Elliott. Chính vì vậy mà họ đã đặt những câu hỏi này cho tôi. Và như vậy chúng ta thấy điều này là hoàn toàn không phải là do tôi nói bậy, tôi nói sai về những cái chỉ báo kỹ thuật đưa ra giảm giá, những chỉ báo tâm lý, mà là ngay cả những nhà phân tích kỹ thuật có bằng cấp như vậy, họ cũng thừa nhận vấn đề này. Và như anh chị có thể xem thì tôi sẽ giới thiệu cho anh chị biết một chút những cái lợi thế khi mà anh chị đang xem về cái việc học phân tích sóng Elliott. Anh chị đang khai thác những cái lợi thế gì và tại sao những nhà phân tích kỹ thuật cao cấp, những nhà phân tích kỹ thuật có bằng cấp lại quan tâm về phân tích sóng Elliott giống như vậy. Như anh chị đang xem trên màn ảnh, đây là một người bạn của sếp tôi. Thì người bạn này cũng có bằng cấp về CMT và CFTE, là hai cái bằng cấp về phân tích kỹ thuật truyền thống rất là lớn trên thế giới hiện nay. Thì họ cũng phải trao đổi, họ cũng xem xét những cái vấn đề, những cái khía cạnh về phân tích sóng, họ trao đổi trực tiếp với tôi và sếp của tôi để đưa ra những cái khuyến nghị cho họ nên xử lý những cái tình huống đó như thế nào. Và tiếp theo thì tôi sẽ nói thêm cho anh chị biết về lợi thế nếu anh chị học phân tích sóng Elliott ngay từ sớm là như thế nào. Và hiển nhiên thì tôi làm việc với những người quốc tế rất là nhiều anh chị, những người bạn ngoại quốc, những đồng nghiệp ở ngoại quốc, những người cũng có bằng cấp rất là cao cấp như vậy, anh chị có thể xem. Vậy anh chị có thấy rằng cái lý do nào mà để cho những nhà phân tích kỹ thuật truyền thống này họ phải nghiên cứu về phân tích sóng Elliott anh chị? Không đơn giản vì họ muốn có thêm 4 chữ cái sau tên CEWA hoặc là 5 chữ cái CEWA Master phía sau tên của họ, mà những nhà phân tích này tiếp cận đến nguyên lý sóng bởi vì họ muốn tìm kiếm những cái lợi thế đáng kể và vượt trội so với cái phân tích kỹ thuật truyền thống thông thường mà họ đang sử dụng. Và đó là lý do mà tại sao những người trên màn ảnh này họ đang quan tâm về những chữ cái sau tên, giống như tôi đang sử dụng CWA Master. Và anh chị đang tiếp cận đúng hướng nếu như anh chị nghiên cứu về phân tích sóng Elliott. Và giờ đây thì chúng ta sẽ trở lại với vấn đề ý nghĩa thực sự của việc thoái lui sâu sắc ở làn sóng thứ hai. Quan sát chi tiết hơn thì anh chị sẽ thấy sóng thứ hai tôi gọi cái thuật ngữ là thoái lui hoặc là phản ứng hoặc là chống lại cái xu hướng chính.
Và hiểu một cách khác thì trong một xu hướng tăng giá đó anh chị, là một cái xu hướng chính trên thị trường chứng khoán mà chúng ta đã mặc định, thì những cái đợt sóng giảm giá này là những cái đợt điều chỉnh nhẹ nhàng, là những cái đợt thoái lui, là những cái đợt phản ứng nhẹ nhàng hoặc là không nhẹ nhàng, để cho cái xu hướng tăng giá đó có cái nền tảng để tiếp tục diễn ra. Thì anh chị thấy những cái sự giảm giá này nó là những cái sự phản ứng, và nếu anh chị tinh ý, anh chị sẽ để ý thấy theo sau, tức là phía sau những sự phản ứng này, những sự thoái lui này, những sự chống lại xu hướng này, khi mà nó kết thúc thì xu hướng chính của anh chị sẽ trở lại. Và người ta cứ lầm tưởng rằng sóng thứ hai mở ra theo sau một cái xu hướng giảm giá rất mạnh như vậy là để họ thực hiện những vị thế bán khống. Thì về cơ bản anh chị có thể tưởng tượng, tôi lấy một cái ví dụ rất là dễ dàng và rất dễ để hình tượng nó anh chị. Và tưởng tượng như trong thị trường, khi mà cái số lượng người trên toàn thế giới tham gia vào thị trường, họ thực hiện vị thế bán nhiều hơn so với vị thế mua, thì đôi khi thị trường của chúng ta sẽ di chuyển theo chiều hướng là giảm giá. Thì thời điểm đó ai cũng thấy như vậy, những nhà phân tích kỹ thuật truyền thống cũng thấy như vậy, những nhà phân tích cấp cao với bằng cấp cũng thấy như vậy. Và như vậy chúng ta có thể mường tượng được rằng cái giai đoạn đó, cái xu hướng chính trên thị trường nó thiên hướng về cái sự áp đảo để đẩy xuống thấp hơn. Và rất nhiều người cùng thấy cái vấn đề đó, và người ta cùng thực hiện những vị thế short, những vị thế bán. Cho nên là cái đặc tính làn sóng thứ hai nó mở ra với lý do đó. Như vậy anh chị thấy ai cũng tìm thấy những signal, những thiết lập giao dịch để bán xuống và họ cùng thực hiện. Và nó đúng hoàn toàn với diễn biến tâm lý đại chúng thời điểm đó. Và đây chính xác là câu trả lời chính xác tuyệt đối cho câu hỏi tại sao sóng thứ hai lại thoái lui sâu sắc đến như vậy. Mà tôi tin rằng không một cách giải thích nào logic hơn việc mà anh chị tiếp cận đến phân tích nguyên lý sóng Elliott chính thống. Chỉ có tâm lý học đại chúng, mass psychology, do Hiệp hội nghiên cứu rất nhiều năm và có những cơ sở lý luận, có những luận văn nghiên cứu rất kỹ càng. Người ta đã tìm ra được vấn đề này và người ta cho anh chị thấy được lý do đằng sau. Và tôi tin đây là một trong những cái câu hỏi mà anh chị hay suy nghĩ về nó, anh chị thắc mắc về nó. Thì hy vọng là những cái tri thức mà tôi mang đến cho anh chị đều là những tri thức đúng đắn và đã được kiểm chứng, đã được chứng minh. Và hơn nữa thì tôi cũng có đủ khả năng, tôi đã được chứng nhận trên thế giới, thì tôi có thể hướng dẫn cho anh chị những cái tri thức đúng đắn nhất một cách mà anh chị có thể tiếp cận đến nó miễn phí, thay vì anh chị phải chi trả rất là nhiều Mỹ Kim, đô la để anh chị học nó từ những tổ chức phân tích kỹ thuật. Thì như anh chị thấy đó, khi mà làn sóng thứ hai này, khi mà những cái sự gián đoạn xu hướng, khi mà những cái sự phản ứng xu hướng nó qua đi, thì xu hướng chính của anh chị quay trở lại và bùng nổ, làn sóng thứ ba mở ra. Và có bao giờ anh chị suy nghĩ rằng tại sao cái số 3, cái làn sóng số 3 lại là một trong những cái làn sóng mạnh mẽ nhất và sắc nét nhất và nhanh chóng nhất hay không? Và chúng ta sẽ cùng lý giải bài này, cái khía cạnh này trong cái bài học tiếp theo. Thì về cơ bản nội dung bài hôm nay chúng ta kết thúc với những cái điều lưu ý cho anh chị, là chúng ta trao đổi về tâm lý học đại chúng và ý nghĩa của sóng số 1 và sóng số 2. Cũng như chúng ta sẽ biết thêm về những cái lợi thế mà tôi chia sẻ với anh chị, bởi vì không phải nhà phân tích nào cũng nhận ra vấn đề này. Và tại sao những người có bằng cấp, những nhà phân tích cấp cao người ta lại quan tâm tới việc học phân tích nguyên lý sóng để lấy được bằng cấp CWA phía sau tên của họ, giống như tôi hiện tại. Thì tất nhiên đây không phải là mục đích khoe khoang gì, mà chỉ để cho anh chị hiểu những cái lợi thế đó. Và tôi cũng trích xuất cho anh chị thấy người thực và việc thực, những bằng chứng về những đồng nghiệp, những người bạn bè ngoại quốc của tôi cũng thường xuyên trao đổi với tôi về những khía cạnh này. Và anh chị đều nhận ra họ đều có những cái chữ cái, những cái tên về bằng cấp phía sau tên của họ. Bởi vì họ không phải là những nhà phân tích nghiệp dư, mà họ đã được, tôi gọi là họ đã được chứng nhận rồi. Và như vậy anh chị đang tiếp cận đúng hướng và anh chị học được những cái lợi thế rất là lớn so với những nhà phân tích kỹ thuật truyền thống mà họ không đạt được. Thì một lần nữa tôi hy vọng những cái thông tin tôi chia sẻ cho anh chị nó hữu ích. Và những cái tri thức này tôi có thể cam kết với anh chị là anh chị chỉ phải bỏ đô la ra, anh chị phải bỏ rất nhiều Mỹ Kim ra thì anh chị mới tiếp cận được nó. Và anh chị học nó với dạng Anh ngữ tại những tổ chức phân tích kỹ thuật độc lập chẳng hạn. Nhưng mà tôi đã chuyển hóa hầu như những cái tri thức này về sang Việt ngữ và cho anh chị tiếp cận đến một cách hoàn toàn miễn phí.
Thì nếu anh chị thích những video này, anh chị đừng ngần ngại là đăng ký kênh ủng hộ tôi, và đừng quên để lại một cái nút like bên dưới những video để cái kênh YouTube này, để những cái công sức mà tôi biên tập, những cái tri thức mà tôi học được ở trên nền tảng level quốc tế, thế giới tôi mang về cho anh chị, nó thực sự là nó hữu ích cho anh chị. Thì chúng ta sẽ cùng xem xét về phần cuối của bài học hôm nay một số ý tưởng về việc mà chúng ta tìm những vị thế đầu cơ và giao dịch bằng cách tìm kiếm những sự phản ứng, những sự thoái lui trên thị trường thực là như thế nào. Thì ví dụ ở biểu đồ này tôi cập nhật cho học viên của tôi là biểu đồ S&P 500 vào ngày 17. Thì anh chị có thể xem là kể từ xoay quanh khu vực mức thấp 5.426, tôi gắn nhãn đó là sóng số 2. Bởi vì cơ bản tôi xác nhận được đây là một xu hướng, nó gọi là một cái sự phản ứng lại so với xu hướng chính, và có một số bằng chứng cho thấy nó đã kết thúc. Vì vậy là vị thế này tôi đã khuyến nghị cho những học viên của tôi thực hiện nó. Và anh chị có thể xem là cái dự báo này nó đã hoạt động chính xác và S&P đã đẩy lên rất cao so với thời điểm hiện tại. Và tiếp theo thì đây là biểu đồ vàng, anh chị cũng có để ý thấy không? Bên trái của anh chị là bối cảnh rộng lớn, bên phải của anh chị là triển vọng trong ngắn hạn, hai thuật ngữ mà tôi đã giới thiệu ở đầu buổi học ngày hôm nay của chúng ta. Thì anh chị có thấy là ở bối cảnh rộng lớn, biểu đồ bên tay trái của anh chị xoay quanh mức thấp 2.285, thì đây là làn sóng gắn nhãn sóng thứ tư, và sóng thứ tư này cũng là một cái sự phản ứng, một cái sự chống lại xu hướng chính. Và khi đó tôi đã xác định được nó có nhiều bằng chứng cho thấy nó đã kết thúc rồi, và tôi đặt cược vào xu hướng tăng giá này. Và anh chị có thể xem bên phải là triển vọng trong ngắn hạn, tôi đã khuyến nghị anh chị thực hiện những vị thế mua lên xoay quanh mức mà vàng chỉ dao động ở khoảng 2.314, tức là khi nó chỉ còn khá là thấp. Và ngay sau đó thì anh chị thấy vàng đã mở ra cơ hội tăng trưởng và bắt đầu đẩy lên khá cao, và đã chạm mức 2.419 và thậm chí là sau này còn cao hơn nữa. Cũng như đây là biểu đồ về Tesla, tôi cũng khuyến nghị cho những học viên của tôi thực hiện. Thì như anh chị có thể xem bên trái là bối cảnh rộng lớn, tôi dự báo được sóng số 2, số 2 La Mã khoanh tròn màu xanh lá nó đã kết thúc rồi. Và đây là một cái sự phản ứng, và tôi đặt cược vào sự phản ứng, sự chống lại xu hướng này nó đã qua đi, và tôi khuyến nghị những học viên thực hiện những vị thế mua. Và như anh chị có thể xem tiếp thì Tesla là tiếp tục đẩy lên rất cao, và tôi thực hiện ở cả hai vị thế. Thứ nhất là vị thế tôi thực hiện ở cái góc nhìn là dài hạn trên bối cảnh rộng lớn, và vị thế thứ hai tôi thực hiện dựa trên những cái triển vọng trong ngắn hạn để tối ưu hóa cái tỷ suất sinh lợi nhuận. Và anh chị có thể xem kết quả là cả hai vị thế cùng hoạt động một lúc. Và như vậy buổi học của chúng ta đi đến đây là kết thúc. Thì hy vọng bài số 4 này tôi tin chắc những cái tri thức mà tôi mang đến cho anh chị nó không phải là những tri thức tầm thường, mà nó là những tri thức đúng đắn và có giá trị rất cao. Vì vậy là trong mỗi một video tôi luôn truyền tải hết tất cả tâm huyết của mình vào trong đó. Tôi cũng dịch tất cả những cái nội dung, những cái tri thức từ Anh ngữ về sang Việt ngữ 100% cho anh chị. Đó cũng là lý do mà trong mỗi một cái buổi học anh chị sẽ thấy cái khối lượng kiến thức của nó rất là lớn. Cho nên đây chắc chắn là một channel mà anh chị xem rất là nhiều, anh chị học được rất là nhiều. Không phải chỉ là những video kéo dài 10 phút, 20 phút thông thường, mà nó bao hàm tất cả những cái việc nghiên cứu rất nhiều năm của tôi, và tôi đã dày công thực hiện nó và mang đến cho anh chị dưới một cái góc nhìn cặn kẽ và chi tiết nhất. Một lần nữa thì đây là những cái khóa học mà tôi làm miễn phí cho anh chị, không có thu phí từ anh chị. Cho nên tôi cũng hy vọng anh chị có thể chia sẻ và đăng ký, cũng như là hỗ trợ tôi bấm vào nút like để cái channel của tôi tiếp cận đến nhiều người hơn, và cho mọi người, nhiều người hơn, nhiều anh chị ở Việt Nam hơn biết về việc phân tích nguyên lý sóng Elliott bởi một master hướng dẫn cho anh chị là như thế nào. Và cảm ơn anh chị đã xem đến đây. Hy vọng những tri thức này soi sáng cho anh chị thêm, biết nhiều thêm một chút về phân tích thị trường, phân tích kỹ thuật và đặc biệt là phân tích nguyên lý sóng. Đến đây thì chào tạm biệt anh chị. Chúc anh chị chúng ta có một khoảng thời gian bình an. Tạm biệt anh chị. Xin chào.